Nào cưng, tiếp theo mình học nhóm âm môi nha. Âm môi là sao thầy? Học tiếng Trung hay học đến son môi vậy thầy? Học tiếng Trung nha cưng. Nhóm này mà môi không làm việc là đọc sai liền đó. Nhóm âm môi gồm có chữ pua, phua, mua, phua. Khi phát âm ta thêm âm ua vào nha. Đấy, pua, phua, mua, phua. Rồi, nhóm âm này chia làm hai nhóm nhỏ. Nhóm mím môi đọc là pua, phua, mua. Và nhóm răng trên cắn môi dưới đọc là phua, ua. Có âm cắn môi hả thầy? Thôi, em sợ đau lắm, em không học nữa đâu. Yên tâm đi cưng, cắn kiểu phát âm chứ không phải là cắn bay môi luôn cưng. Rồi vào học từng âm nào.